nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn bào ảnh, như lộ diệt như điện, ưng tác như thị quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký, tập 102. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Ca lợi là dịch âm tiếng Phạn. Dương là tiếng Hán của chúng ta, chính là quốc dương. Dương chính là quốc dương, Ca Lợi Dương. Tên của vị vua đó hoàn toàn không phải là Ca Lợi. Ca Lợi dịch thành ý nghĩa Trung Quốc chính là người rất tàn nhẫn, rất thô bạo. Người Trung Quốc chúng ta gọi là vua hung bạo. Ý nghĩa của Ca Lợi Dương chính là vua hung bạo. Vô cớ làm nhục người khác, sát hại. Là một vị quốc dương như vậy, là một người vô cùng hung tàn. Cái sự việc này ở thời bổn kiếp. Bổn kiếp là hiền kiếp. Hiền kiếp, Phật nói cho chúng ta biết, có đến 1000 vị Phật ra đời. Thích Ca Mâu Ni Phật là vị Phật thứ tư ở trong cái kiếp 1000 vị Phật này. Tương lai vị kế tiếp, đây là Bồ Tát Di Lặc thành Phật, là vị Phật thứ 5. Cho nên đây là chuyện ở trong cái kiếp này. Thế Tôn xuất hiện ở kiếp giảm thứ 9, ngay trong trụ kiếp. Thích Ca Mâu Ni Phật xuất hiện cái thời đại này là kiếp giảm thứ 9. Kiếp giảm thứ 9 là tiểu kiếp, một cái trung kiếp. Có 20 tiểu kiếp. 20 tiểu kiếp, đây là tiểu kiếp thứ 9, lúc Thích Ca Mâu Ni Phật ra đời. Tuổi thọ con người bình thường là 70-80 tuổi đến 100 tuổi. Phật nói cho chúng ta biết giảm kiếp. Mỗi 100 năm giảm 1 tuổi. Phật nói cho chúng ta biết tuổi thọ của con người chúng sanh thế giới ta bà chúng ta lúc dài nhất là 8.400.000 tuổi. 8.400.000 tuổi, tuổi thọ của con người là dài như vậy. Ngắn nhất là 10 tuổi. Giảm kiếp là từ 8.400.000 tuổi, mỗi 100 năm giảm 1 tuổi, giảm mãi cho đến 10 tuổi. Sau đó từ 10 tuổi lại tiếp tục 100 năm tăng thêm 1 tuổi, tăng mãi cho đến 8.400.000 tuổi. Một tăng một giảm, kiểu như vậy gọi là một tiểu kiếp. Số lượng của cái tiểu kiếp là được tính như vậy. Đây gọi là một tiểu kiếp, gọi là tăng giảm kiếp. Vậy thì Thích Ca Mâu Ni Phật xuất hiện cái thời đại này, chúng ta hiện nay đều là ở trong kiếp giảm. Tuổi thọ của thời gian đó, tuổi thọ thông thường là 100 tuổi. Đây là bình thường. Tuổi thọ 100 tuổi, người 70-80 tuổi qua đời cũng rất nhiều. Từ cái giảm kiếp này chúng ta lại tính Thích Ca Mâu Ni Phật cách chúng ta hiện nay chừng khoảng 3022 năm thôi. Đây là nói năm nay.
Theo cách tính của người Trung Quốc chúng ta là 3.000 năm. 3.000 năm tuổi thọ của con người giảm hết 30 tuổi. Cho nên cổ nhân Trung Quốc thường nói nhân sanh thất thập cổ lai hy. Hiện nay tuổi thọ của con người là 70 tuổi. 70 tuổi, 100 tuổi này thì người 70-80 tuổi qua đời là bình thường. 70 tuổi thì người 40-50 tuổi qua đời cũng được xem là bình thường. Chúng ta hiện nay mỗi ngày xem thấy trên báo chí những bài cáo phó đó, người 40-50 tuổi qua đời là rất nhiều. Các vị nhất định phải biết cái đạo lý và sự thật này. Hay nói cách khác, hiện nay ở cái thời đại này chúng ta có thể sống 50 tuổi đã được xem là trường thọ rồi. Sau 50 tuổi, người thông minh phải suy nghĩ cho đời sau rồi. Sự việc trong đời này phải xem nhạt bớt, cần đoạn ác tu thiện, tích lũy công đức, niệm Phật giảng sanh, thì tiền đồ là một mảng quang minh. Nếu như sau 50 tuổi vẫn cứ đem những thứ danh vọng lợi dưỡng này xem nặng như vậy, thế thì nguy hiểm rồi. Bạn còn sống được mấy năm nữa đây? Không nên nhìn thấy người thế gian cũng có người sống 80-90 tuổi. Đó là trong đời quá khứ có nguyên nhân đặc biệt, không phải là ngẫu nhiên. Rốt cuộc là thiểu số trong thiểu số. Xưa nay tuổi thọ 70 là cao nhất, 40-50 là phổ thông nhất. Đó là điều thường thấy ở trên báo, đủ chứng minh lời Phật nói là không sai. Lời Phật nói là tuyệt đối chính xác, không có sai lầm. Trong đó người sống 100 tuổi là rất hiếm có. Chúng ta cũng đã từng nghe nói, nhìn thấy có người 80, 90, 100 tuổi trên báo cũng có đăng. Rất ít. Ắt là có nhân thiện đặc biệt mới có thể được như vậy. Đó là ngoại lệ. Cái này không thể nói là lẽ thường được. Đó là trường hợp ngoại lệ. Sanh đương thử tế, duy hữu khuyên đạo đại chúng, đồng quy Phật Pháp, trì giới tu phước, năng chủng thiện nhân, tất đắc thiện quả. Chúng ta sanh vào cái thời đại này. Cái thời đại này là thời đại loạn động chưa từng có trong lịch sử xưa nay, trong và ngoài nước. Bất kể là ở lịch sử trong nước hay lịch sử nước ngoài, chưa từng thấy. Cái thời đại này là thời đại loạn động. Tai họa đặc biệt nhiều. Thiên tai nhân họa xảy ra rất thường xuyên. Tại vì sao lại có những sự việc này vậy? Ở trên kinh Phật nói, đây là mọi người cộng nghiệp chiêu cảm nên. Môi trường, dứt khoát không nên cho rằng môi trường là thứ chết, không có linh tánh. Thế thì bạn sai rồi. Hoa cỏ, cây cối không phải là vô tri. Bạn đối với nó tốt, chăm sóc nó chu đáo, nó sẽ nở hoa đặc biệt đẹp, đặc biệt thơm. Bạn chăm sóc nó không tốt,
thì nó nở hoa không đẹp, cũng không có mùi thơm. Nó có linh tánh. Tôi nghĩ người ưa thích trồng hoa thì biết. Bạn thực sự yêu quý nó sẽ phát triển rất xanh tươi. Bạn không thật quan tâm đối với nó thì nó sẽ dần dần khô héo. Nó sao có thể không có linh tánh chứ? Cỏ cây có linh tánh, có lẽ có. Đá thì sao? Đá cũng có. Thân công thuyết pháp, muôn đá gật đầu, đá cũng gật đầu. Nó sao không có linh tánh được chứ? Nó không có linh tánh sao nó biết gật đầu? Đều có linh tánh. Trong Kinh Hoa Nghiêm nói rất thấu triệt. Tại vì sao có linh tánh vậy? Bởi vì nó có pháp tánh. Phật nói với chúng ta, tánh của chúng sanh hữu tình gọi là Phật tánh. Chúng sanh vô tình như thực vật khoáng vật gọi là pháp tánh. Pháp tánh cùng Phật tánh là một tánh. Cho nên tình giới vô tình đồng viên chủng trí. Sơn hà đại địa, nếu chúng ta không đối xử nó đường hoàng, không yêu quý nó, tùy ý chà đạp nó cũng không nhận chịu nổi. Nó không có nhẫn nhục ba la mật. Cho nên đất phải động một chút. Bạn đối xử nó không tốt, nó cũng không muốn đối xử tốt với bạn. Nó cũng trả thù bạn. Chính là cái đạo lý như vậy. Những đạo lý này thật sự mà nói, chỉ có Phật Pháp nói rõ. Chúng ta ngày nay có lỗi với trái đất này, có lỗi với sơn hà đại địa. Dứt bỏ tùy tiện những vật phế thải này, đổi những thứ rác rưởi này, khiến cho toàn bộ trái đất khắp nơi ô nhiễm. Ngay cả trên trời, tầng ozone cũng bị thủng một lỗ lớn. Sao bị thủng vậy? Đã thải ra rất nhiều khí thải này, là chặt phá rừng quá nhiều. Không thể đem những thứ khí thải này hòa tan, biến thành không khí trong lành được. Là dựa vào khí oxy do lá cây rừng thở ra. Vì là tạo thành hiện nay mọi người biết rồi, tạo thành hiệu ứng nhà kính trên trái đất. Khí hậu thất thường. Đây chính là chúng ta có lỗi với trái đất mình đang sống. Tùy tiện chà đạp nó, không biết yêu quý nó. Sự trả thù của nó đối với chúng ta cũng rất lợi hại. Cho nên nó không phải là thứ chết, nó là thứ sống động. Người học Phật nhất định phải hiểu rõ cái đạo lý này, biết được cái sự thật này. Sự từ bi của chúng ta không chỉ là đối với chúng sanh hữu tình, chúng sanh vô tình cũng phải từ bi. Bồ Tát Phổ Hiền lễ kính chư Phật, ở trong cái chư Phật đó bao gồm tình và vô tình, thấy đều ở trong đó. Cách làm đó là tuyệt đối chính xác. Cho nên chúng ta sanh vào cái thời đại này, chỉ có khuyến cáo đại chúng đồng quy Phật Pháp. Đây là nói ở trong cộng nghiệp, chúng ta tu biệt nghiệp, tự cầu nhiều phước. Cách cầu như thế nào vậy? Trì giới tu phước.
Trong Kinh Kim Cang, Phật dạy chúng ta trì giới chính là tuân thủ pháp luật. Cái ý này là nghĩa rộng, không phải mấy điều giới điều đó. Cách nhìn của chúng ta như vậy là sai rồi, là đã hiểu sai ý của Phật rồi. Tuân thủ pháp luật, giữ nề nếp. Phật ở trong tất cả kinh giáo Đại Tiểu Thừa chỉ dạy chúng ta những lời giáo huấn này, chúng ta đều phải hiểu rõ, đều phải tuân thủ. Giống như chúng ta tu tịnh độ, ở trong tịnh độ Tam Kinh, tịnh độ Ngũ Kinh, vậy chúng ta những lời giáo huấn này, chúng ta ở trong đời sống thường ngày đều phải đem nó làm cho được. Cho nên đồng tu học Tịnh Tông, khóa tối của chúng ta là lấy từ phẩm thứ 32 đến phẩm thứ 37 trong Kinh Vô Lượng Thọ. Chúng ta đọc đoạn kinh văn này, mục đích ở chỗ nào vậy? Chính là trì giới tu phước, trồng được nhân thiện, ắt được quả thiện. Đây là không thể sai. Nhân thiện nhất định được quả thiện, nhân ác nhất định có ác báo. Phật ngôn nhất thiết duy tâm tạo, hữu ngôn nhất thiết pháp mạc phi huyễn tướng. Hai câu nói này ở trên Kinh Đại Thừa thường hay nói. Trong Kinh Hoa Nghiêm nói với chúng ta, tất cả pháp thế xuất thế gian, duy tâm sở hiện, duy thức sở biến. Ý nghĩa của chữ tạo ở chỗ này, đem biến và hiện đều bao gồm ở trong đó. Nhất chân pháp giới là duy tâm sở hiện. 10 pháp giới, 6 cõi luân hồi là duy thức sở biến. Ở trong tất cả hiện tướng, đặc biệt là 10 pháp giới lục đạo, nhất thiết pháp mạc phi huyễn tướng, là giống như Phật nói ở trên kinh này: phàm sở hữu tướng giai thị hư vọng, tất cả pháp hữu vi như mộng huyễn bèo bọt. Những điều này toàn là sự thật. Phần trước đã nhiều lần báo cáo qua rồi. Chúng ta hiểu rõ cái sự thật này, liền gọi là nhìn thấu. Ở trong tất cả pháp, không chấp trước, liền gọi là buông xả. Nhìn thấu được, buông xả được, bạn liền được đại tự tại, là không có khác gì với thái độ sống sự thế của chư Phật Bồ Tát. Vì sao Phật Bồ Tát ở thế gian du hí thần thông, tự tại an lạc? Không có gì khác, chính là người ta nhìn thấu, buông xả được. Phật thuyết Pháp 49 năm. Cái này mọi người đều biết. Ở trong 49 năm nói, Bát Nhã là đã chiếm hết 22 năm, gần như là chiếm hết nửa thời gian Ngài thuyết Pháp.
Từ đó cho thấy Bát Nhã rất quan trọng. Bát Nhã là trọng điểm ở trong toàn bộ Phật Pháp. Cho nên dùng thời gian dài như vậy để nói. Tổng cương lĩnh của Bát Nhã là gì vậy? Chính là nhìn thấu, buông xả. Bởi vì chúng sanh là không nhìn thấu, không buông xả, cho nên mới khiến đến Thích Ca Mâu Ni Phật tốn hơi sức giảng nói 22 năm. 22 năm chúng ta vẫn cứ không nhìn thấu, vẫn cứ không buông xả, thế thì vô phương rồi. Thật sự là có lỗi với Thích Ca Mâu Ni Phật rồi. Kinh Kim Cang là cương yếu của 600 quyển Bát Nhã. Điều này phần trước cũng đã nói rồi. Cho nên cần phải nhận thức những chân tướng sự thật này. Nhận thức chính là nhìn thấu. Thật sự hiểu rõ, thật sự nhận thức, thì tự nhiên sẽ không chấp trước. Chúng ta bất kể là tu thế Pháp hay là Phật Pháp đều có thể thuận buồm xuôi gió. Vì sao vậy? Không chấp trước, trí huệ liền mở ngay. Có trí huệ dễ làm việc. Cố thọ mạng, thế sự tuy hữu định số. Thực tác định nhi bất định, sự tại nhân vi nhi dĩ. Câu nói này cũng là chân lý. Thế gian tất cả chúng sanh đều có vận mệnh. Thật sự gặp được người chấm tử vi chấm hay, quả thật kiết hung họa phước trong đời của bạn đều là định sẵn ở trong mạng. Người thế gian thường nói cuộc đời do số mạng, chứ chẳng phải do người. Vận mạng là có thật. Mỗi người có mạng, một gia đình cũng có mạng. Chúng ta nói vận nhà, cái nhà đó cũng có mạng. Nước cũng có vận nước. Cả thế giới cũng có vận mạng của thế giới. Vào thời xưa, quả thật có người ở thời đó đã tính rồi. Trung Quốc chúng ta, Thiệu Khang Tiết Triều Tống là người rất tài giỏi. Dùng cách nói hiện đại để nói, đó là nhà toán học lớn, nhà triết học lớn. Ông tính vận thế giới. Ông có một cuốn sách gọi là Hoàng Cực Kinh Thế Thư. Quyển sách này được thu nạp vào trong Tứ Khố Toàn Thư. Đó là nói vận nước. Sự thay đổi của mỗi một triều đại của Trung Quốc chúng ta nói vận thế giới, sự thay đổi của toàn bộ thế giới. Đây là bộ sách vô cùng nổi tiếng. Lúc tôi còn trẻ rất ưa thích cái này. Đã tìm được rồi. Tìm được rồi, đem ra xem không hiểu, không biết là nó nói những cái gì. Vì sao học Phật rồi thì không làm những thứ này nữa? Học Phật rồi mới biết ở trong định số còn có biến số. Cho nên chỗ này nói là chân lý. Thực tắc định nhi bất định, sự tại nhân vi nhi dĩ. Bạn xem Viên Liễu Phàm tiên sinh, đó chẳng phải là tấm gương rất hay hay sao? Tiên sinh Khổng chấm tử vi cho ông định số. Số mạng của ông quả thật giống như lời tiên sinh Khổng nói, một mảy may cũng không hề chuyển động.
Đi thi năm nào xếp thứ mấy, kết quả công bố không sai, là giống như trong màn định sẵn vậy. Sau khi gặp được thiền sư Dân Cốc, thiền sư Dân Cốc dạy ông đoạn ác tu thiện, cải tạo vận mệnh. Ông dựa theo phương pháp mà thiền sư Dân Cốc dạy cho ông làm, thì từ đó về sau nó không còn đúng nữa, là không giống như trong số mạng nữa, đã chuyển biến rồi. Đây chính là định nhi bất định. Cho nên vận mạng là do mình tạo. Vận mạng mình có thể sửa đổi được. Bạn phải biết cải tạo vận mạng của bạn. Người thế gian chúng ta nói anh hùng hảo hán. Định nghĩa của anh hùng là gì vậy? Người khác không làm được, họ có thể làm được. Sự việc trên thế gian này, việc gì là khó nhất vậy? Tạo mạng là khó nhất. Bạn có thể cải tạo vận mạng của bạn, đó chính là anh hùng hảo hán chân thật. Phật Pháp là Pháp tốt nhất có thể giúp chúng ta cải tạo vận mạng. Có thể thấy cái sự việc này thực sự là việc do người tạo. Trước đây tôi đã giảng Liễu Phạm Tứ Huấn, đã giảng không ít lần. Đầu năm nay có một số đồng tu từ trong bộ băng ghi âm lấy ra chỉnh lý, hiện nay đã in thành sách rồi. Rất đáng để cho các vị lấy làm tham khảo. Học Phật, nếu như ngay cả vận mạng còn không sửa đổi được, thì việc học Phật của chúng ta là uổng công rồi. Không được phú quý có thể được phú quý, không có tuổi thọ có thể được tuổi thọ. Đây là lợi ích. Học Phật hiện đời của chúng ta, hiện tại cái lợi ích này không đạt được, nói học Phật đời sau sẽ được lợi ích, cái này nói rất mơ hồ, ai có thể tin được? Ở trong Phật Pháp nói quả báo có hai loại, có hoa báo, có quả báo. Hoa báo là đời này, quả báo là đời sau. Hoa nở tốt thì chúng ta có thể suy ra được quả kết sẽ tốt. Hoa nở không tốt thì quả sao có thể kết tốt được chứ? Chúng ta học Phật tuyệt đối không mê tín. Phật Pháp dạy chúng ta phá mê khai ngộ. Chúng ta ở trong Phật Pháp nhất định phải đạt được lợi ích chân thật. Nhất định phải tin sâu không nghi, nhất định phải cầu rõ lý. Hiểu càng rõ ràng, càng minh bạch, thì nghi hoặc của chúng ta mới có thể trừ tận gốc. Sau đó mới có thể chăm chỉ nỗ lực mà y giáo phụng hành. Tôi khi còn trẻ tuổi, tôi giác ngộ vẫn xem như là không quá muộn. Tôi biết mình không có phước báo,
biết được mình là đoản mạng. Đây là sự giác ngộ của tôi. Vì sao đọc được Liễu Phàm tướng huấn? Thấy tật xấu mà viên Liễu Phàm phạm lúc trẻ, tôi thấy đều có. Cái hay của viên Liễu Phàm lúc trẻ tôi đều không có. Quả báo của tôi thê thảm hơn ông. Cái mạng đó của ông còn có thể sống đến 53 tuổi. Tôi trước đây hầu hết người xem tướng chấm tử vi nói tôi không thể sống nổi đến 45 tuổi. Tôi tin, tôi thừa nhận. Năm nay đã được 70 tuổi rồi. Tuổi cổ lai hy rồi. Tôi không có cầu tuổi thọ, là do ở trong Phật Pháp mà ra. Cái khó cầu nhất là tuổi thọ. Giờ nói đến tài phú, tôi cảm thấy tôi ngày nay đã có phước báo hơn bất kỳ người nào trên thế giới. Phước báo của người nào cũng không có bằng tôi. Phước báo của tôi ở chỗ nào vậy? Tôi không có lo nghĩ, không có phiền não, không có bận tâm. Đây là đại phước báo. Các bạn có người nào trong tâm không có lo nghĩ? Tôi trước đây vẫn có một chút xíu đó. Còn có mẹ già. Mẹ tôi mùng 1 tháng 5 giảng sanh rồi, sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc rồi. Tôi từ đó về sau là không còn việc gì nữa. Cái này tự tại biết bao. Cho nên phước báo chân thật là thân tâm thanh tịnh, không lo, không buồn, không có bận tâm. Cái này mới gọi là tự tại, mới thực sự là hưởng phước. Không phải có tiền là có phước báo. Có tiền rồi thì phiền phức to. Trong tâm bất an, lo được lo mất, lại sợ tiền mất giá, sợ tiền mất đi. Suốt ngày cứ lo nghĩ gì điều đó, gọi là tâm vọng tưởng oan. Đó là ma chướng. Tài sắc danh thực thùy đều là ma. Khi không có thì quanh ta không có ma chướng. Quanh ta đều là Phật Bồ Tát. Cái này chẳng phải được đại tự tại hay sao? Người thế gian từ sớm đến tối vây quanh là yêu ma quỷ quái, thì cuộc sống của họ sao có thể sống được chứ? Vàng bạc của cải đều là yêu ma quỷ quái. Cánh đương phổ biến phát đại bi tâm, nhất tâm niệm Phật cầu sanh tịnh độ, đắc nhất cá cứu cánh, tắc thế xuất thế gian, giai hữu nhất cá biện pháp hỷ. Cho nên chúng ta sống ở thế gian phải biết hưởng phước. Phải biết cái gì gọi là phước. Người thế gian không biết, cho rằng có của cải, có danh vọng lợi dưỡng, có quyền lợi, cho rằng cái thứ này là phước báo. Đây chính là họ chưa có nhìn thấu. Họ mê rồi. Những thứ này sự thật là gì vậy? Lời tôi nói không sai, là Phật nói, đều là yêu ma quỷ quái. Bạn xem, Phật nói ở trên kinh, tài sắc danh thực thùy là gốc 5 đường đi địa ngục. Đâu có lợi ích gì. Gốc 5 đường đi địa ngục này, có một điều thì đem bạn kéo xuống địa ngục rồi, 5 điều thì gay co rồi, không xuống là không được. Người nào cũng không thể cứu bạn được. Cho nên tài sắc danh thực thùy là 5 đại ma dương. Người thế gian không nhận biết nó, cho rằng nó là người tốt, kết giao bạn tốt với nó, khó từ khó bỏ. Đến cuối cùng thấy đều bị mắc lừa, đều đọa lạc vào tam đồ. Cho nên học Phật, giác ngộ rồi, biết rõ ràng rồi, những thứ này là đại ma dương.
chúng ta có thể đoạn tuyệt qua lại với nó. Quyết không đi rước lấy những thứ này. Khi rước lấy những thứ này thì tai họa sẽ không bao giờ dứt. Cho nên phải duy trì khoảng cách thật xa đối với nó. Tiền đến rồi làm thế nào đây? Đến rồi lập tức tiễn đi. Đó là ma đến rồi. Hãy mau mau đuổi nó đi. Không nên lưu giữ. Lưu giữ là tai họa, nên mau mau đuổi nó đi. Cho nên đây là nói pháp thế gian. Bạn được thân tâm thanh tịnh, tự tại, an lạc. Còn về cuộc sống của chúng ta, cuộc sống nó thực ra là vô cùng đơn giản. Cuộc sống càng đơn giản thì càng khỏe mạnh, càng trường thọ. Cái này phải biết. Ăn uống đơn giản thì cuộc sống rất dễ sống. Ăn thức ăn càng ít càng tốt, càng sạch sẽ càng tốt, càng đơn giản càng tốt. Tôi rất nhiều năm không có tự mình nấu ăn. Bản thân tôi ăn thức ăn. Một cái nồi nhỏ, cái nồi nhỏ có cán chỉ một cái. Khi rửa rất thuận tiện, rửa một cái là xong rồi. Cơm thức ăn nấu chung với nhau, một nồi là chín rồi. Đơn giản. Người ta nói Pháp Sư, thầy ăn thức ăn này không có dinh dưỡng. Bạn thấy sức khỏe của tôi không tệ. 70 tuổi chưa từng bị bệnh bao giờ, chưa từng vào bệnh viện. Bệnh viện không có bệnh án của tôi. Sao không có dinh dưỡng chứ? Hàng ngày cứ chú trọng cái này dinh dưỡng, cái kia dinh dưỡng, mà bệnh tật thì đầy mình. Bệnh từ đâu mà ra vậy? Bệnh vào từ miệng. Phải biết cái này là đạo lý chân thật. Thứ đơn giản độc nhất mà rất dinh dưỡng. Bạn xem trâu bò ngày ngày ăn cỏ xanh, chỉ ăn một thứ như vậy. Ăn thấy lại vừa mập vừa khỏe. Người hàng ngày cứ chú trọng ăn uống trăm vị mà sức khỏe kém xa trâu bò. Quan sát tỉ mỉ tự nhiên, bạn cũng có thể khai trí huệ. Nhà ở càng nhỏ càng tốt, dễ dọn dẹp. Mấy phút là dọn rất sạch sẽ rồi. Nhà to, tôi vừa thấy liền lắc đầu. Tôi ở Bỉ Quốc, rất nhiều cư sĩ ở nhà xây nhà rất to. Có thời gian tôi qua bên đó để giảng kinh, đến nhà họ ở mấy ngày. Tôi đều rất thở dài. Nhà quá lớn, sân vườn quá lớn, công việc làm không hết. Cho nên tôi vừa thấy trong nhà họ, nhà là chủ nhân. Mọi người của nhà này đều là đầy tớ, hầu hạ cho nhà. Bạn bảo khổ từ đâu mà ra vậy? Ở thật sự là vất vả. Cho nên ở không tự tại bằng nhà nhỏ. Đây là nói pháp thế gian. Bạn biết sống đời sống như thế nào? Sống vô cùng tự tại, vô cùng vui sướng, vô cùng hạnh phúc, vô cùng mỹ mãn. Ở trong Phật Pháp, nhất tâm niệm Phật, cầu sanh tịnh độ. Tương lai phước báo càng lớn, quả báo tương lai càng viên mãn. Báo Phật ân tại thử, cứu nhất thiết khổ tại thử, mãn bồ đề nguyện diệt tại thử.
chúng ta tự mình cố gắng nỗ lực đi làm, chứng minh Phật chỉ dạy là thuần chánh, không có sai lầm. Chúng ta mới phát tâm đem cái phương pháp này giới thiệu cho người khác, cúng dường cho đại chúng. Hy vọng mọi người đều đến tu học, mọi người đều được hạnh phúc. Đây là cứu tất cả khổ. Mãn Bồ Đề Nguyện. Bồ Đề Nguyện chính là tứ hoàng thệ nguyện. Chúng ta muốn đem tứ hoàng thệ nguyện, mỗi nguyện đều thành hiện thực, cũng ở chỗ này. Chuyện Ca Lợi Dương, xem Giả Nghĩa, quyển 3, trang thứ 110. Cái này tôi đem nói tỉnh lược rồi. Đây là một đoạn chuyện ở trong Kinh Kim Cang Giảng Nghĩa của cư sĩ Giang Dị Nông, quyển 3, trang thứ 110. Tôi vừa mới nói qua rồi. Câu chuyện của nó là ở trong Kinh Đại Niết Bàn, nói tường tận nhất. Vị vua tàn bạo này, vị vua ác này, thử dương tức Kiều Trần Như tôn giả, chi tiền thân giả. Ở chỗ này nói sơ lược qua một chút. Muốn tường tận thì các vị tự mình đi xem. Thích Ca Mâu Ni Phật vào thời đó là Bồ Tát, vẫn chưa có thành Phật. Tu nhẫn nhục, đã gặp phải một việc như thế này. Quốc vương mang theo tùy tùng để đi săn. Bồ Tát tu hành đều là ở trong hang động trên núi. Trong lúc đi săn, người chạy hết. Quốc vương có mấy người cung nữ đã nhìn thấy Bồ Tát ở nơi đó ngồi thiền, ở nơi đó nhập định. Đã nhìn thấy vị Bồ Tát này. Bồ Tát nhìn thấy họ đến rồi, cũng rất hoan hỷ, bảo mọi người họ ngồi ở bên cạnh. Vì những cung nữ này thuyết pháp. Quốc vương tìm khắp nơi tìm không thấy. Kết quả tìm được, phát hiện mấy cô cung nữ này ở bên này. Nhìn thấy có người xuất gia tu hành thuyết pháp cho họ, trong lòng ông thấy rất không vui. Liền hỏi Ngài: ông tu cái gì? Bồ Tát nói tôi tu nhẫn nhục. Được, ông nhẫn nhục, tôi sẽ thử xem sao, xem ông có nhẫn hay không, có nhẫn được hay không. Bèn dùng dao cắt từng lát thịt của Ngài xuống, xem ông có thể nhẫn hay không. Đây là cắt chi? Cắt thân thể. Bồ Tát quả thực sự là không có một câu oán hận, mặc cho ông cắt. Một đoạn chuyện như vậy. Đến cuối cùng Bồ Tát phát một cái nguyện: tôi tương lai thành Phật, tôi không những không hận ông. Tôi thành Phật rồi, người đầu tiên tôi độ là ông. Cho nên vào thời đại này, Thích Ca Mâu Ni Phật thành Phật, người đầu tiên được độ là tôn giả Kiều Trần Như, chính là thân sau của Ca Lợi Dương. Nguyện của Phật đã thành hiện thực rồi. Đây là vô cớ làm hại. Cách thức tàn khốc này mà Bồ Tát không hề động một chút xíu tâm sân hận. Chúng ta một chuyện nhỏ chút xíu còn không thể nhẫn được. Khi đọc đến đoạn kinh văn này, bạn có cảm tưởng gì không? Không có cảm tưởng. Đọc xong không có cảm tưởng là người gỗ đá thì vô phương rồi. Đọc xong mà chẳng hề xúc động, vậy thì biết làm gì bây giờ?
Cho nên suy nghĩ chúng ta học Phật, tại vì sao không thể thành tựu? Kinh văn đọc lên mà vẫn thấy tỉnh bơ. Thế thì làm gì bây giờ? Chí ít cũng phải sinh tâm hổ thẹn, cần cố gắng mà học tập, thật sự có thể nhẫn được tất cả pháp đắc thành ở nhận. Từ đó cho thấy ở trong tăng đoàn Phật Pháp, thầy trò và đại chúng trong đời quá khứ cũng đều là người có duyên phận, cũng đều là báo ân báo oán, đòi nợ trả nợ. Giống như Lục Quần Tỳ Kheo, Đề Bà Đạt Đa, đó chính là ác duyên đến gây sự. Nhưng mà tuy là ác duyên, Phật có năng lực đem ác duyên biến thành thiện duyên. Cho nên nếu bạn dùng nhãn quan bình tĩnh mà quan sát, thì những người như Đề Bạt Đạt Đa đó cũng đều là Bồ Tát hóa thân, không có cái nào là bất thiện. Bạn quan sát những việc này, bạn bình tĩnh thâm nhập quan sát, hóa ra những việc này không xấu. Mới xem giống như không phải là việc tốt, xem tỉ mỉ vào bên trong phải là việc tốt. Nhìn cho thật sâu, nhìn cho thật xa. Tôi khi còn trẻ, dường như vẫn chưa có tiếp xúc được Phật Pháp. Tôi thích đọc lịch sử. Ở trong lịch sử, mọi người đều biết Tần Cối Nhạc Phi. Nhạc Phi là trung thần rất tài giỏi. Tần Cối là đại gian thần. Mọi người đều phê bình không tốt về Tần Cối. Cách nhìn của tôi thì khác. Tần Cối là người tốt, quá tốt. Chúng ta những người đó nghe xong đều rất lấy làm lạ. Cách nhìn của thầy như vậy là không giống người khác rồi. Nhạc Phi người tốt đó là vì chúng ta tận trung, vì chúng ta phải tận trung báo quốc. Tần Cối, bạn thử xem cái tượng đồng đó, khi quỳ ở trước phần mộ của Nhạc Phi, ông cũng dạy chúng ta, vì chúng ta không nên làm việc xấu. Làm việc xấu sẽ giống như kết cục của ông. Đó chẳng phải là thầy tốt sao? Tôi nói Tần Cối ở đâu? Tần Cối phải nên hưởng phước trên thiên đường. Ông giáo hóa biết bao nhiêu người, thế thì chẳng phải người tốt hay sao? Cho nên bạn nhìn cho sâu xa mới thấy ông không xấu. Từ đó cho thấy thị phi, thiện ác không có tiêu chuẩn. Xem bạn nhìn nó từ góc độ nào. Hai người đều là thầy của dân tộc, đều là thiện tri thức rất lớn của thế gian. Một người dạy bạn tận trung báo quốc, một người dạy bạn tuyệt đối không nên làm việc xấu. Đều là thầy tốt, hiện thân thuyết pháp. Nhân vô ngã nhân đẳng tướng, chính là không tướng ngã, không tướng nhân, không tướng chúng sanh, không tướng thọ giả. Bồ Tát mới có thể nhẫn nhục. Cho nên Bồ Tát đối với Ca Lợi Dương đến các thân thể, đương nhiên là không sân hận. Không những không sân hận, giả lại vô cùng cảm kích. Không có ông làm hại, thì làm sao có thể chứng minh công phu nhẫn nhục của mình được chứ? Công phu phải trải qua kiểm tra. Ca Lợi Dương là thầy đến kiểm tra ông, vừa kiểm tra liền được 100 điểm, trọn điểm rồi. Bồ Tát sao có thể sân hận được chứ? Nếu như chúng ta ở chỗ này được một chút tin tức, người ta vô duyên vô cớ đến làm hại chúng ta, thử xem công phu nhẫn nhục của bản thân mình như thế nào. Thầy thiện tri thức, không phải người ác. Nếu như trong tâm vẫn có một chút khó chịu là không được rồi. Ta cái công phu này vẫn chưa đủ, nhẫn nhục ba la mật vẫn không đủ. 10 điểm, 20 điểm không đạt chuẩn.
Khi bạn có thể đem mọi thứ vô duyên vô cớ đến làm nhục bạn, làm hại bạn, xem thấy đều là thiện tri thức, thấy đều là thầy, thì mới được lợi ích chân thật. Như vậy là quan kết trong quá khứ với họ đã quá giải hết rồi. Như vậy 6 ba la mật của chúng ta mới có thể viên mãn. Nếu không, nhẫn nhục cái cánh cửa này không thể qua được, thì tinh tấn là không được rồi. Không có rồi, thiền định càng không có hy vọng. Bát nhã thì khỏi cần phải bàn. Các bạn có chẳng qua chỉ là bố thí trì giới. Bố thí trì giới, tu tốt đi nữa, đời sau được phước báo hữu lậu trong lục đạo luân hồi mà thôi. Cho nên lục độ càng về sau là sâu hơn phần trước, càng về sau sâu hơn về trước. Có cái phía trước, có thể không có cái phía sau. Có cái phía sau nhất định có phía trước. Nếu như nói thật sự, bạn hiểu rõ cái đạo lý này là rất dễ dàng. Người nào đó có thiền định, định công rất sâu, bản thân họ cũng nói, người khác cũng tán thán họ, nhưng mà nói mấy câu nói hơi khó nghe, họ liền nổi giận, liền không thể nhẫn nhục, thì thiền định đó là giả, không phải thật. Bởi vì người có thiền định nhất định có nhẫn nhục. Người có thể nhẫn nhục không nhất định có thiền định. Giống như chúng ta xây nhà vậy, xây tầng 5 nhất định có tầng 4 phía dưới. Đây là đạo lý nhất định. Có tầng 4 chưa chắc có tầng 5, có tầng 5 nhất định có tầng 4. Thiền định ở thứ 5, nhẫn nhục ở thứ 3. Đâu có thể nói có tầng 5 mà không có tầng thứ 3. Làm gì có loại đạo lý này? Không có loại đạo lý này. Cho nên mấy câu hơi khó nghe, họ liền biểu hiện ra bên ngoài không vui vẻ. Cái định đó là giả, cái tệ đó cũng là giả, đều không phải là thật. Cho nên gạt người ngoài thì dễ, gạt người trong nghề thật không dễ dàng. Bởi vì 4 tướng lìa rồi, mới có thể không chấp tướng nhẫn nhục. Tu nhẫn nhục mà không chấp tướng nhẫn nhục. Nhẫn nhục ba la mật viên mãn rồi. Ca Lệ Dương cắt thân thể là tướng Bồ Tát tu nhẫn nhục ba la mật viên mãn. Từ đó cho thấy không có Ca Lệ Dương cắt thân thể thì không thể tu thành bát nhã ba la mật viên mãn được. Là không thể viên mãn, không thể chứng minh Ngài viên mãn. Vì vậy chứng minh ba la độ của Ngài tu được viên mãn. Cảnh duyên hiện tiền, an tâm bất động, nhậm kỳ cát thiệt. Cảnh duyên là chỉ lúc Ca Lệ Dương ra lệnh cắt thân thể. Cảnh duyên hiện tiền, Bồ Tát an tâm bất động. 4 tướng đều không. Cho nên bất kể cắt như thế nào, Ngài cũng không có đau khổ. Chúng ta tại sao người ta làm tổn hại bạn, bạn liền cảm thấy đau khổ vậy? Có tướng ngã. Họ làm hại ta rồi, có tướng ngã thì đương nhiên có đau khổ. Ngài không có ngã, không có ngã thì cứ tùy bạn cắt như thế nào, Ngài cũng không có thọ khổ. Cho nên chỉ có chấp tướng họ mới có thọ khổ. Lìa tướng rồi thì 5 loại thọ đều không còn nữa. Khổ lạc ưu hỷ xả đều không còn. Sở dĩ 5 loại thọ này là không phải thật, cũng là pháp nhân duyên sanh, không ngay nơi thể, hoàn toàn không thể được. Ở trong Phật Pháp nói chánh thọ, đó là thật.
Chánh thọ là lìa khỏi 5 loại thọ này. Khẩu lạc ưu hỷ xả thấy đều không có, đó gọi là chánh thọ. Nhẫn thử kỳ nhục, đương tri nhẫn thử kỳ nhục, tha nhân kiến chi phân nhiên nhĩ. Người khác nhìn thấy họ nhẫn nhục, họ thực sự có thể nhẫn. Bồ Tát nhĩ thời nhược vô sự nhiên. Bồ Tát vào lúc đó còn nói tôi có thể nhẫn, thế thì xong rồi. Thế là nhẫn nhục ba la mật của họ chưa thành công. Bồ Tát căn bản ngay cả ý niệm về ngã cũng không có, làm gì có nhẫn. Nhẫn và không nhẫn cũng không có. Cắt thân thể là giống như cắt cành cây ở bên ngoài vậy, dường như hoàn toàn không liên quan gì với họ. Là cái cảnh giới này. Cho nên Bồ Tát nhĩ thời nhược vô sự nhiên, không có nói là nhục hay không nhục, không có nói là nhẫn hay không nhẫn. Đó chính là nhẫn nhục mà chẳng phải nhẫn nhục. Lời này trong Kinh Kim Cang, nhẫn nhục chẳng phải nhẫn nhục, đó là nhẫn nhục. Cái tâm này thanh tịnh biết bao. Một mảy may phân biệt chấp trước cũng không có. Chính là chánh trí bát nhã. Ngài hiển thị trí huệ bát nhã. Trí huệ bát nhã chính là đức dụng của tự tánh. Cho nên trong không có năng nhẫn. Có cái năng nhẫn là đã chấp tướng rồi. Có cái năng nhục, Ca Lợi Dương làm nhục ta cũng đã chấp tướng, đã chấp tướng nhân rồi. Tướng ngã, tướng nhân đều không có. Cố nội vô năng nhẫn, thị vô ngã tướng. Ngoại bất kiến sở dục, thị vô nhân tướng. Tịnh các tiệt chi sự, diệt bất kiến, thị vô chúng sanh tướng, vô thọ giả tướng. Thọ giả chính là sự tương tục của thời gian. 4 tướng đều lìa rồi. Cẩn dịch viên đạt cư sĩ, vọng tây cư sĩ, vọng tây cư sĩ a.gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề. Hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.